Xin chào các bạn đến với Trung tâm Gia đình Alpha. Mình là Hằng, rất vui được gặp lại các bạn ở phần 3 của chủ đề kỷ luật tích cực. Ở phần 3 này, mình sẽ chia sẻ với các bạn những cái cách để xây dựng mối quan hệ tích cực với trẻ. Trong gia đình, đôi khi giữa cha mẹ và con cái có những mâu thuẫn, những xung đột hoặc là những căng thẳng nhất định. Tuy nhiên, nếu như chúng ta không biết cách để giải quyết những cái mâu thuẫn đó thì mối quan hệ giữa cha mẹ và con cái sẽ càng ngày càng trở nên tồi tệ hơn. Thậm chí chúng ta không thể nói chuyện được với các con của mình. Chính vì vậy cho nên cái việc xây dựng mối quan hệ tích cực đối với trẻ ngay từ giây phút này là một trong những việc quan trọng trong cái hành trình nuôi dạy con cái của cha mẹ. Bây giờ chúng ta cùng tìm hiểu những cái cách xây dựng mối quan hệ tích cực với trẻ. Cái điều đầu tiên trong cái việc xây dựng mối quan hệ tích cực với trẻ là cha mẹ hãy đồng cảm với lại các con của mình. Việc cha mẹ đồng cảm với lại trẻ không chỉ giúp xây dựng mối quan hệ tích cực gắn bó hơn với trẻ mà còn giúp trẻ có thể đồng cảm với lại những người xung quanh của mình. Khi trẻ có một cái hành vi không phù hợp thì điều đầu tiên các bạn nên thể hiện cho trẻ biết rằng các bạn thấu hiểu cái cảm xúc của trẻ lúc bấy giờ. Đồng thời các bạn nên thể hiện cho trẻ hiểu được cái cảm xúc của các bạn khi mà chứng kiến cái hành vi không phù hợp của trẻ. Ngoài ra các bạn cần phải chỉ cho trẻ thấy được rằng cái hành vi không phù hợp của con sẽ có thể tác động đến cảm xúc của người khác. Mình lấy ví dụ, khi mà con bé em nó đánh con bé chị thì các bạn có thể nói với trẻ rằng mẹ biết con đang rất là tức giận, nhưng mẹ rất buồn khi con đánh chị con như vậy. Con thử nghĩ xem chị con sẽ cảm thấy như thế nào khi con đối xử với chị như vậy. Chắc chắn là chị con sẽ cảm thấy rất là đau và rất là buồn. Nếu như cha mẹ chia sẻ với con điều đó khi mà trẻ có cái hành vi không phù hợp thì trẻ sẽ biết được cảm xúc của mình lúc đó là như thế nào, biết được cái cảm xúc của cha mẹ khi mà mình có cái hành vi không phù hợp như vậy. Đồng thời hiểu rằng cái hành vi của mình có thể tác động đến cảm xúc của người khác. Nếu như các bạn giận dữ với cái hành vi không phù hợp của trẻ thì các bạn sẽ dạy trẻ hành động mà không cần nghĩ đến cái cảm xúc, cái cảm giác của người khác. Cái việc mà cha mẹ đồng cảm với lại con của mình sẽ dạy cho trẻ đồng cảm với lại người khác. Qua đó trẻ có thể sống một cách hòa hợp với lại những người xung quanh của mình. Cái điều thứ hai là cha mẹ hãy luôn hiện diện và dành sự chú ý hoàn toàn cho con của mình. Có thể các bạn sẽ có những công việc này, công việc kia mà không thể dành toàn bộ thời gian trong một ngày cho con của mình. Tuy nhiên, hãy dành thời gian nhiều nhất có thể cho con của mình. Các bạn hãy trò chuyện với trẻ nhiều hơn, hãy giao tiếp với trẻ nhiều hơn, hãy hướng dẫn trẻ nhiều hơn. Nếu như các bạn cứ lờ trẻ đi thì sẽ dẫn đến một cái hậu quả là trẻ sẽ thực hiện nhiều cái hành vi gây rối nhằm gây sự chú ý đối với lại các bạn. Và nếu như mà các bạn vẫn tiếp tục ngó lơ trẻ thì cái mối quan hệ giữa các bạn và trẻ sẽ càng ngày càng trở nên tồi tệ hơn. Điểm thứ ba là hãy trò chuyện và đọc sách với trẻ. Các bạn hãy dành thời gian để trò chuyện và đọc sách cho con của mình. Cái việc trò chuyện và đọc sách cho trẻ, ngoài cái việc phát triển ngôn ngữ cho trẻ, còn xây dựng một mối quan hệ tận tâm mà các bạn mong muốn trao gửi đến cho con của mình. Khi trò chuyện với trẻ, các bạn hãy ngồi xuống để cho trẻ có thể nhìn vào mắt của các bạn. Tiếp theo hãy trò chuyện với trẻ với cái sự tôn trọng. Trò chuyện với trẻ như là các bạn đang nói chuyện với lại những người lớn vậy. Phong cách nói chuyện cũng rất là quan trọng. Các bạn nên sử dụng những cái câu khẳng định nhiều hơn là những cái câu phủ định. Mình lấy ví dụ, khi các bạn hướng dẫn con của mình dọn dẹp giường, các bạn có thể nói với trẻ những cái câu như là giường sẽ gọn gàng hơn nếu như con xếp gấu bông ở đây. Hãy xếp gối ở trên chăn sau khi mà đã gấp lại nhé. Ví dụ thế. Các bạn đừng sử dụng những cái từ như là không, con đừng làm như vậy, con làm như vậy là sai rồi, dừng lại ngay. Ví dụ vậy.
Các bạn không nên sử dụng những cái câu nó mang cái tính chất phủ định và tiêu cực như vậy. Cái điều tiếp theo là tăng sức chịu đựng nỗi thất vọng và khả năng trì hoãn sự hài lòng của trẻ. Để làm được điều này, đầu tiên các bạn cần làm gương cho trẻ. Ví dụ như các bạn cùng đi với trẻ trên đường mà gặp kẹt xe thì các bạn không nên thể hiện cái sự bực tức, cái sự nổi nóng khi mà gặp cái tình trạng kẹt xe như vậy. Các bạn có thể nói với trẻ rằng là hôm nay xe hơi đông nên hơi kẹt xe một chút, chúng ta có thể về nhà hơi trễ. Trong lúc chờ kẹt xe, con hãy kể cho ba nghe thử xem trên trường của con hôm nay có cái gì thú vị. Các bạn có thể làm gương cho trẻ như vậy trong những cái việc diễn ra ở cuộc sống hàng ngày. Các bạn có thể tăng sức chịu đựng nỗi thất vọng và khả năng trì hoãn sự hài lòng của trẻ bằng cách là không đưa ngay hoặc là không đáp ứng ngay những cái đòi hỏi, những cái yêu cầu, những cái mong muốn của trẻ. Ví dụ các bạn có thể sử dụng cái quy tắc của bà trong những cái tình huống như sau. Ví dụ trẻ rất là muốn chơi đồ chơi, tuy nhiên con chưa có làm bài tập xong, thì các bạn có thể sử dụng cái quy tắc của bà trong cái tình huống này. Các bạn có thể nói với trẻ rằng khi con làm bài tập xong thì con có thể chơi đồ chơi của mình. Trẻ có khả năng chịu đựng nỗi thất vọng và trì hoãn sự hài lòng của mình thì sau này lớn lên sẽ trở thành một người kiên nhẫn và đáng tin cậy hơn. Một điều các bạn cần phải lưu ý đó là luôn giữ đúng lời hứa với trẻ nếu như các bạn đã hứa, chứ đừng vì lý do này lý do kia mà thất hứa với trẻ thì trẻ sẽ mất đi cái sự tin tưởng đối với lại cha mẹ. Cái điều tiếp theo là nghĩ cách thỏa mãn được cả kế hoạch của bạn và của trẻ. Cái mâu thuẫn nhiều nhất ở trong gia đình là mâu thuẫn giữa mong muốn, nhu cầu của cha mẹ với lại mong muốn và nhu cầu của con cái. Cha mẹ muốn thể hiện cái quyền lực của bản thân để muốn con cái phải thực hiện cái kế hoạch của mình, còn con cái thì lại tìm kiếm cái quyền lực và cái sự kiểm soát để có thể thực hiện được cái kế hoạch của trẻ. Vậy thì để giải quyết cái vấn đề này các bạn cần làm gì? Điều đầu tiên là các bạn phải tự nhủ với bản thân mình là đừng chế ngự con cái để mong muốn thực hiện cái kế hoạch của mình. Tiếp theo là hãy xác nhận cái kế hoạch của con và cái kế hoạch của bạn. Ví dụ trẻ muốn chơi đồ chơi, tuy nhiên đã đến giờ cần phải thay đồ, chuẩn bị để đi học, thì các bạn có thể nói với con rằng mẹ biết con muốn tiếp tục chơi đồ chơi của mình, tuy nhiên chúng ta đã đến giờ đi học, cho nên mẹ muốn con hãy đứng lên để thay đồ đi học. Sau đó các bạn hãy sử dụng quy tắc của bà. Sau khi thay đồ xong, con có thể chơi đồ chơi của con một chút rồi mình sẽ đi học. Các bạn cũng có thể sử dụng cái biện pháp trên trong những cái tình huống khác trong cuộc sống hàng ngày. Cái điều tiếp theo là tách riêng ý thức của bạn về giá trị của bản thân với hành vi của trẻ. Đã bao giờ các bạn nói chuyện với lại một người hàng xóm là con mình vừa mới đạt điểm 10 ở trên trường môn toán, mình rất là vui, con bé thật là giỏi. Tốt nhất các bạn đừng bao giờ cho trẻ nghe thấy cái điều mà mình vừa mới nói với lại người hàng xóm của mình. Vì sao? Đừng bao giờ khiến trẻ trở thành cái người điều khiển hạnh phúc của bạn. Nếu như mà trẻ giỏi, trẻ ngoan, trẻ đạt thành tích tốt thì các bạn sẽ hạnh phúc, các bạn sẽ vui. Tuy nhiên ngược lại, nếu như mà trẻ không thành công, trẻ gặp thất bại, trẻ phạm lỗi thì các bạn sẽ không vui, các bạn sẽ không hạnh phúc, các bạn sẽ không thương trẻ nữa. Cái điều đó là một cái điều tổn thương rất là lớn đối với lại trẻ. Trẻ không phải là hành vi của trẻ. Bạn phải chấp nhận con người của trẻ, nhưng không phải lúc nào cũng có thể chấp nhận cái hành vi của trẻ, đặc biệt là những cái hành vi không phù hợp. Bạn cần thay đổi hành vi của con mình chứ không phải là thay đổi con người của trẻ. Cái điều tiếp theo là bảo vệ trẻ không trở thành nạn nhân của bất cứ những cái bạo lực, bất cứ những cái xâm hại nào về thể chất hoặc là tinh thần khi ở với các bạn hoặc là khi ở với lại những người chăm sóc. Điều này sẽ có thể gặp một chút khó khăn nếu như các bạn sống trong một gia đình đa thế hệ. Có thể các bạn sẽ mâu thuẫn với lại ông bà của trẻ khi mà ông bà mong muốn sử dụng những cái biện pháp nghiêm khắc để sửa đổi cái hành vi của trẻ. Hoặc thậm chí cái mâu thuẫn diễn ra khi mà giữa cha và mẹ bất đồng quan điểm trong cái việc nuôi dạy con cái.
Mẹ thì mong muốn sử dụng những cái biện pháp tích cực, trong khi ba thì lại mong muốn sử dụng các biện pháp cứng rắn hơn trong cái việc giáo dục trẻ. Thì các bạn cần phải ngồi lại nói chuyện với lại ông bà hoặc là cha mẹ, ngồi lại nói chuyện với nhau để tìm ra cái giải pháp tích cực nhất, phù hợp nhất và mang lại hiệu quả nhất trong cái việc giáo dục con của mình. Tiếp theo là các bạn cần phải dạy trẻ điều mà trẻ có thể nói hoặc là làm khi mà trẻ gặp nguy hiểm. Ví dụ trẻ có thể dùng những cái câu nói như là đừng có đánh mình nữa, mình không thích như vậy, bạn hãy dừng lại ngay đi, hoặc là ông bà cô chú bác đừng làm thế, cháu không thích như vậy. Thì những cái câu nói như vậy các bạn có thể dạy cho trẻ bằng cách đóng vai cái tình huống, và trong cái tình huống đó thì trẻ phải nói như thế nào thì các bạn có thể hướng dẫn cho trẻ. Nếu trẻ có những cái dấu hiệu gặp nguy hiểm về thể chất hoặc là tinh thần thì các bạn hãy trò chuyện với trẻ để tìm hiểu nguyên nhân và giúp trẻ giải quyết. Tuy nhiên khi mà trò chuyện thì các bạn cần khéo léo. Các bạn không nên hỏi những cái câu hỏi mà trẻ chỉ trả lời có không, mà nên hỏi những cái câu hỏi mở. Ví dụ như là các bạn không nên hỏi là có ai ở trên trường bắt nạt con không, mà bạn nên nói với trẻ là mẹ thấy con có vẻ đang lo lắng, con hãy nói với mẹ là con đang lo lắng về điều gì. Điều cuối cùng là các bạn nên thấu hiểu sự khác nhau giữa nam giới và nữ giới. Các nghiên cứu khoa học đã chứng minh rằng sự phát triển của trẻ nam và trẻ nữ là khác nhau, cho nên cha mẹ cần phải tìm hiểu cái sự khác nhau giữa trẻ nam và trẻ nữ để tránh cái sự so sánh giữa những đứa con khác giới của mình. Mình vừa mới chia sẻ các bạn phần cuối cùng của chủ đề kỷ luật tích cực. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Hy vọng những cái chia sẻ này có thể giúp ích cho các bạn trong hành trình làm cha mẹ của mình. Xin chào và hẹn gặp lại ở những chủ đề tiếp theo.